Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Trong tháng 7 thường xuyên có mưa lớn xảy ra. Chỉ trong một đêm, nhiệt độ toàn cầu giảm mạnh. Tuyết rơi bất thường, dày đặc như lồng ngỗng. Là một nhân viên văn phòng bình thường, tôi đợi ở trạm xe buýt như thường lệ. Nhưng bầu trời đột nhiên đổi màu, làm cho trong lòng tôi hiện lên một tia linh cảm không tốt. Tôi nhanh chóng kiểm tra dự báo thời tiết trên điện thoại. Hiển thị tuyết rơi sẽ kéo dài vài ngày kể từ hôm nay. Nhiệt độ có thể giảm xuống âm 15 độ. Khi tôi vừa ngồi xuống bàn làm việc, những bông tuyết bên ngoài cửa sổ bắt đầu rơi xuống. Nhìn tuyết rơi bất ngờ, trái tim tôi tràn đầy bất an. Có lẽ tôi trời sinh đã nhạy cảm. Sau giờ làm việc, tôi lập tức đi siêu thị mua rất nhiều đồ ăn vặt. Do các mặt hàng quá nặng, tôi không thể không tạm thời đặt chúng trên mặt đất, chờ thang máy đến để vận chuyển. Lúc này, bà Vương ở tầng dưới đi tới hỏi: "Tiểu Nguyệt, sao cháu lại mua nhiều đồ vậy?" Tôi đơn giản trả lời: "Bà Vương, trong nhà không còn đồ ăn nữa, một lần mua nhiều một chút." Sau đó tôi im lặng. Bởi vì trước giờ tôi không hòa đồng, đã quen ở một mình. Sau khi về đến nhà, tôi để từng món đồ đã mua vào tủ lạnh và kiểm tra kho lạnh. Bên trong có 2 túi 20 cân gạo và một số loại rau, trái cây và thịt, đủ để tôi sống một mình 1-2 tháng. Ngày hôm sau, nhiệt độ đã giảm xuống âm 18 độ. Mặc dù tôi rất miễn cưỡng đứng dậy, nhưng là nhân viên văn phòng, tôi phải kiên trì. Để không bị mất tiền thưởng nhân viên chăm chỉ, tôi quần áo lông vũ nặng nề đứng chờ ở trạm xe buýt. Đột nhiên xuất hiện một ý tưởng, quay người lại đi siêu thị. Lần này tôi chỉ mua một ít nước khoáng, để đảm bảo không bị thiếu nước trong thời gian ngắn. Sau khi về đến nhà, tôi cảm thấy nặng nề. Để giảm bớt áp lực này, tôi mở điện thoại ra gọi điện thoại cho bố mẹ, hỏi xem nhiệt độ ở quê tôi có giảm không. Người cha trả lời, đã giảm xuống âm 20 độ rồi, nhưng trong nhà có lò sưởi. Sau khi đốt nóng thì rất ấm, đừng lo, hãy tự chăm sóc bản thân. Sau khi cúp điện thoại, tôi nhìn báo tiết ngoài cửa sổ. Linh cảm mọi thứ có thể trở nên nghiêm trọng hơn. Cảm giác bất an đó dường như đã thấm vào toàn thân tôi. Mặc dù bên ngoài có tuyết rơi, nhưng giao thông vẫn bình thường. Mấy ngày nay, ngoài việc mỗi ngày tôi đến siêu thị mua rất nhiều hàng hóa, còn đến cửa hàng đồ dùng ngoài trời đã mua một số vật tư giữ ấm, đề phòng vạn nhất. Tôi như con kiến chuyển nhà, hàng ngày chuyển một số thứ về nhà, ví dụ như máy sưởi, tấm năng lượng mặt trời và chăn điện. Hôm nay, tuyết đã rơi liên tục 1 tuần rồi, mặc dù không lớn nhưng không có dấu hiệu dừng lại. Chính phủ đã đưa ra thông báo trường học đóng cửa. Ngoài các ngành công nghiệp duy trì sinh kế của người dân, các ngành nghề khác cố gắng không ra ngoài, đảm bảo an toàn. Công ty cũng thông báo trong nhóm bắt đầu làm việc tại nhà vào ngày mai và phát các vật dụng như dầu gạo cho tất cả nhân viên. Bởi vì đồ quá nặng, tôi thực sự không thể tự vận chuyển được. May mà lãnh đạo công ty sắp xếp để Mao Bất Phàm thuận đường giúp tôi. Mao Bất Phàm cũng là người không nói nhiều, chúng tôi hầu như không giao tiếp trên đường đi. Về đến nhà, tôi nhấn thang máy. Mao Bất Phàm giúp tôi sắp xếp đồ đạc. Lúc này hai vợ chồng bên cạnh đi tới, ghen tị nói: "Tiểu Nguyệt, cô thật là may mắn, lấy được nhiều thứ như vậy." Tôi hiểu ý họ, dùng chân đẩy đồ tiếp tế về phía mình một chút. Giải thích, đây là do công ty phát cho, nhà tôi cũng không còn nhiều đồ dùng nữa. Mao Bất Phàm cũng giúp đỡ. "Tiểu Nguyệt, tối nay tôi lại đến siêu thị thử xem có thể mua thêm một vài thứ không. Nhà chúng ta nên dự trữ thêm một ít thức ăn." Tôi biết, Mao Bất Phàm đang giúp tôi tạo ra một loại ảo giác, để hàng xóm nghĩ tôi có bạn trai. Mao Bất Phàm đưa tôi đến cửa nhà. Khi chuẩn bị rời đi, tôi vội vàng ra hiệu cho anh ấy chờ một lát, để hàng xóm không phát hiện manh mối gì. Mao Bất Phàm gật đầu. Không bao lâu sau, tôi đóng gói xong rồi. Bên ngoài trời đã tối hẳn. Mao Bất Phàm cứ nhìn điện thoại di động, thông tin nhắc nhở liên tục vang lên. Tôi nhanh chóng nói với anh ấy: "Anh mau về nhà đi, hôm nay đã làm phiền anh rồi." Mao Bất Phàm gật đầu, rồi nhìn ra ngoài cửa sổ, tuyết bên ngoài càng ngày càng lớn. Anh ấy lo lắng tuyết rơi dày đặc, sẽ không chạy được, rồi vội vàng bỏ đi. Tôi đứng bên cửa sổ nhìn xuống lầu, nhìn thấy hàng dài xếp hàng ở cửa siêu thị gần đó. Tôi mở điện thoại ra xem, nhiệt độ lúc này thực sự đạt âm 35 độ. Và tôi vẫn chưa cởi áo lông vũ, bởi vì trong nhà quá lạnh. Khi tôi nghĩ về những gì còn thiếu ở nhà, đột nhiên có một tiếng động lớn vang lên, tiếp theo là tiếng va chạm liên tục. Chắc là bên ngoài xuất hiện xe tông đuôi. Tôi nhanh chóng lấy điện thoại ra gọi điện thoại cho Mao Bất Phàm, hỏi xem anh ấy có an toàn không. Mao Bất Phàm nói cho tôi biết họ đã gọi điện thoại cứu hộ, nhưng tuyết mãi không ngừng. Anh ấy quyết định chờ xem xử lý như thế nào. Tôi nhìn báo tiết ngoài cửa sổ, trong lòng đầy lo lắng. Dù sao thời tiết này ở bên ngoài càng lâu nhiệt độ càng thấp, thật sự sẽ chớt cóng.
Lần đầu tiên tôi mở điện thoại để xem tin tức. Những gì tôi thấy là kệ hàng của các siêu thị lớn trống rỗng. Hàng hóa đã được bán hết. Tôi hiểu mức độ nghiêm trọng của vấn đề, gọi lại điện thoại của Mao Bất Phàm, đề nghị anh ấy nhanh chóng đến nhà tôi. Chờ tuyết ngừng rồi đi. Một lát sau, chuông cửa nhà tôi vang lên, nhanh chóng mở cửa phòng. Tôi biết anh ấy đã bị đông lạnh chịu không nổi rồi, lập tức nấu cho anh ấy một tô mì nước nóng hổi. Mắt tôi đầy lo lắng, nhìn ra cửa sổ, không hiểu vì sao cảnh tuyết đẹp này lại giống như một thảm họa. Khi tôi còn đang suy nghĩ, điện thoại của Mao Bất Phàm đột nhiên reo lên. Sau khi anh ấy trả lời, sắc mặt trở nên rất xấu xí. Hóa ra là cha anh ấy gọi đến, giọng điệu rất nghiêm khắc. Tên nhóc nhà mày vẫn chưa tìm cách quay lại để gửi vật tư cho chúng tôi. Muốn chúng tôi chớt cóng, chớt đói sao? Đồ sói mắt trắng. Tốt nhất là chớt ở bên ngoài đi. Đối phương mắng xong liền hung hăng cúp điện thoại. Tôi quay đầu lại, giả vờ như không nghe thấy gì. Cứ như vậy, chúng tôi đợi đến 11 giờ tối. Tuyết vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại. Nếu tuyết kéo dài qua đêm nay, chắc tầng 1 sẽ bị tuyết bao phủ hết. Tôi lấy điện thoại ra kiểm tra tin tức trên mạng. Bây giờ những bình luận trên diễn đàn đang bày khắp nơi, mọi người đều hoảng loạn. Ví dụ như ngày tận thế. Còn có thiên tai nào nữa không? Tất cả các loại tin nhắn. Đột nhiên tôi nghĩ ra điều gì đó. Trời lạnh thế này, ống nước rất có thể bị đóng băng. Tôi nhanh chóng đi kiểm tra xem có ngừng nước không. Khi tôi mở vòi nước, phát hiện nước không bị ngừng, nước vẫn chảy bình thường. Tôi vội vàng lấy ra bình chứa có thể dùng được để lấy nước, nhưng sau đó lại nghe thấy một tiếng gãy vỡ, nước nhỏ giọt xuống dưới. Tôi biết, ống nước đã bị đóng băng rồi. Trong tháng 7 thường xuyên có mưa lớn xảy ra. Chỉ trong một đêm, nhiệt độ toàn cầu giảm mạnh. Tuyết rơi bất thường, dày đặc như lông ngỗng. Tuyết bên ngoài đã trôn hết xe. Không có lối thoát. Tôi phải dự trữ thức ăn và nước uống để sống sót trong cái lạnh này. Tôi lập tức mở vòi nước. Nước vẫn chưa ngừng, chảy ào như thường. Tôi lấy thùng chứa sẵn sàng để chứa nước. Nhưng ngay sau đó một tiếng gãy vỡ vang lên. Vòi nước nhỏ giọt. Giọt nước cũng từ từ rơi xuống. Lúc này mới biết ống nước bị đóng băng. Tôi vội vã chạy vào bếp kiểm tra hàng tồn kho. Nước khoáng còn khoảng chục bình nữa. Tôi và đồng nghiệp Mao Bất Phàm uống tiết kiệm, ước tính đủ dùng cho 1 tháng. May mà hệ thống sưởi trong phòng không ngừng, ít nhất là đủ giữ ấm cho căn phòng. Lúc này là hơn 4 giờ sáng. Tuyết bên ngoài càng rơi càng lớn, gió lạnh bên ngoài làm lòng tôi phát lạnh. Âm báo tin nhắn bất ngờ vang lên khiến tim tôi đập nhanh hơn. Nhóm chat cộng đồng lộn xộn thành một mảnh. Hóa ra là hệ thống sưởi đột nhiên ngừng hoạt động. Quản lý đang bận giải quyết vấn đề. Thông tin sau đó chủ yếu là khiếu nại và yêu cầu giúp đỡ, mượn mền giày hoặc thuốc cấp cứu từ hàng xóm. Còn có người bị cảm lạnh, gọi xe cứu thương cũng không đến được. Tôi biết đây mới chỉ là khởi đầu. Sau đó, sự xấu xí của nhân loại có thể bùng nổ hoàn toàn. Vì vậy, trong tâm trạng lo lắng, tôi nằm trên giường. Nhiệt độ quá thấp, tôi chỉ có thể vùi đầu vào chăn để sưởi ấm. Ngày hôm sau, tôi dậy sớm. Tuyết vẫn chưa ngừng rơi, nhiệt độ ngoài trời đã giảm tới âm 48 độ rồi. May mà điện thoại không bị đóng băng. Mao Bất Phàm cũng đi tới, chúng ta phải tìm cách sưởi ấm. Nếu không lạnh như vậy sẽ chớt cóng. Tôi nghĩ tôi có thể làm một cái bếp đơn giản, tách đồ nội thất ra để đốt, chắc là cầm cự được một thời gian. Tôi ngạc nhiên, anh ấy có biết làm hay không? Mặc dù chưa từng làm qua nhưng nguyên tắc rất đơn giản. Tôi từng là đầu bếp nhà hàng 5 sao. Trước tiên chúng tôi dùng băng keo để niêm phong khe hở cửa sổ, sau đó sửa ống khói bếp ra bên ngoài cửa sổ, ngăn ngừa ngộ độc carbon monoxide, cuối cùng đốt lò. Trong nhà dần ấm lên, bởi vì cửa sổ là kính 2 lớp, nếu không mở cửa sổ, nhiệt độ sẽ không bị thoát ra ngoài. Bên ngoài, tuyết vẫn còn rơi, nhiệt độ tiếp tục giảm. Chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để duy trì nó. Tôi cầm điện thoại lên, tất cả đều là tin tức tử vong. Mặc dù không mất điện, nhưng điều hòa không khí không còn có thể làm nóng nữa. Người không thể nghĩ ra cách, không thể tránh khỏi số phận bị chớt cóng. Tin tốt là tôi đã nhận được tin nhắn của bố mẹ. Họ không cần lo bị lạnh, ở nông thôn có lò sưởi. Nhưng Mao Bất Phàm mặt buồn bực, nhìn điện thoại đổ chuông, cắn răng bắt máy. Chỉ nghe bên kia điện thoại nói, vì sao đến bây giờ mày mới nghe điện thoại? Chúng tôi thực sự không thể trụ được nữa, mang đồ giữ nhiệt và đồ ăn về đi. Mao Bất Phàm trả lời, Sibian trở về như thế nào đây? Đi ra ngoài chắc chắn bị đóng băng. Cái tên Bạch Nhãn Lang này, đến lúc này còn chỉ nghĩ đến bản thân mình. Ý của cha là, dù chỉ có một hy vọng con có thể mang vật tư trở về nhà, cũng phải để con mạo hiểm. Cho dù có chết cũng không sao. Là do mày nợ tao, tao đối với mày, ơn nặng như núi, không bao giờ trả hết được. Cho dù mày có chết vì tao thì cũng là chuyện đương nhiên. Mao Bất Phàm không nói chuyện nữa, tàn nhẫn cúp điện thoại, nhưng rồi lại lộ ra vẻ mặt bất đắc dĩ. Tôi biết gia đình anh ấy không thích anh ấy, nhưng đây là việc nhà của người khác, tôi cũng không biết nói gì. Sáng hôm sau, tôi mơ hồ kéo rèm cửa ra,
Phát hiện tuyết đã nhỏ đi, nhưng nhìn xuống thì thấy tầng 2 đã bị tuyết rơi dày đặc nhấn chìm, không ra khỏi cửa được. Nhưng vật tư trong nhà vẫn còn đủ. Không cần lo lắng về thức ăn, dùng lò điện từ nấu một tô mì gói. Trong hoàn cảnh cực lạnh này vẫn có một chút hương vị. Buổi chiều dựa vào lò sưởi để sưởi ấm, cuộc sống vẫn ổn. Trong lòng tôi cũng rất hài lòng. Nhưng mà Bất Phàm lại lo lắng. Anh ấy nói, số gỗ nội thất chỉ có thể kéo dài tối đa nếu thời tiết không ấm lên hoặc không thể chờ được cứu hộ. Tôi êm rằng. Sau khi im lặng một lúc, anh ấy nói, chị đành mặc cho số sống thêm ngày nào thì tính ngày đó. Tôi không hiểu thái độ của anh ấy. Nói với anh ấy, chẳng lẽ anh không sợ chết sao? Anh ấy trả lời, sợ hãi có ích gì? Nếu đã vô dụng, thì tại sao lại khiến bản thân phải lo lắng? Tôi không nói gì cả, cúi đầu suy nghĩ về cách sống sót sau này. Đột nhiên có tiếng gõ cửa, tôi nhanh chóng nhìn ra khỏi mắt mèo. Là người đàn ông sống ở bên cạnh, đứa trẻ trong nhà bị bệnh. Hết thuốc rồi, cô có thuốc dự trữ không? Không cần thức ăn, chỉ cần thuốc. Đứa trẻ không chịu được nữa, không có cách nào mới đến cầu xin cô giúp đỡ. Tôi nghĩ thảm họa này vừa mới xảy ra, con người vẫn chưa mất nhân tính, đến đây nhờ giúp đỡ chắc là đã khó khăn lắm rồi. Do dự một chút, sau khi xác nhận an toàn, tôi quyết định giúp đối phương, lấy một ít thuốc chống viêm và thuốc chống sốt, mở một khe nhỏ để ném đồ ra ngoài. Sau đó nhanh chóng đóng cửa lại. Anh ta liên tục cảm ơn, hứa sẽ không đến nữa. Tôi lại đứng ở cửa một lúc, cảm giác như bị đóng băng. Mà Bất Phàm luôn ở bên cạnh nhìn tôi không nói chuyện. Tôi hỏi anh ấy có phải không tán thành cách làm của tôi không? Anh ấy nói, không có, thảm họa mới đến, biểu hiện máu lạnh rất dễ bị ghi hận. Khi vật tư trở nên khan hiếm thì sẽ dễ trở thành mục tiêu hơn. Nếu không có anh, tôi cũng không dám đưa thuốc. Những gì cô làm là đúng. Trong trường hợp an toàn của bản thân được đảm bảo, giúp đỡ trong khả năng của mình là lựa chọn đúng đắn. Bình tĩnh qua mười mấy ngày, nhiệt độ ngoài trời giảm xuống âm 60 độ. Đi ra ngoài có thể đóng băng thành tượng băng. Mấy ngày trước đột nhiên tắt điện, mạng cũng bị ngắt, khiến người ta càng không dám ra ngoài. Cả thế giới như một hòn đảo cô độc. May mắn thay, nhiệt độ không còn tiếp tục giảm nữa. Nếu không bếp nhỏ của chúng tôi không chịu được. Ban đêm tôi sống trong lều bên bếp lửa. Dù sao không gian nhỏ hơn một chút cũng ấm áp hơn. Nhưng tôi vừa nhắm mắt lại thì nghe thấy tiếng kim loại nhỏ vang lên. Tôi lo lắng nói với Mao Bất Phàm, anh có nghe thấy gì không? Không tốt, có thể có người đang cậy cửa. Mao Bất Phàm đầu tiên là đi về phía cửa. Nhưng đã quá muộn rồi. Có hai người cầm lấy vũ khí đứng ở cửa. Hai người muốn làm gì? Không biết tự ý xâm phạm nhà người khác là phạm pháp sao? Đã là lúc nào rồi, có thể có một miếng ăn là tốt rồi. Nhanh chóng lấy mọi thứ ra đây. Mà Bất Phàm không nói gì, nhìn ra phía sau, tôi lấy cưa điện mình mua, chạy đến. Trong tháng 7 thường xuyên có mưa lớn xảy ra. Chỉ trong một đêm, nhiệt độ toàn cầu giảm mạnh. Tuyết rơi bất thường, dày đặc như lồng ngỗng, tuyết bên ngoài đã trôn hết xe. Không có lối thoát. Tôi phải lên kế hoạch dự trữ thức ăn và nước uống để sống sót trong cái lạnh này. Ban đêm khi nhắm mắt lại liền nghe thấy tiếng kim loại nhỏ. Tôi lo lắng nói với Mao Bất Phàm, anh có nghe thấy gì không? Không tốt, có thể có người đang cậy cửa. Mao Bất Phàm đầu tiên là đi về phía cửa. Nhưng đã quá muộn rồi. Có hai người cầm lấy vũ khí đứng ở cửa. Hai người muốn làm gì? Không biết tự ý xâm phạm nhà người khác là phạm pháp sao? Đã là lúc nào rồi, có thể có một miếng ăn là tốt rồi. Nhanh chóng lấy mọi thứ ra đây. Mà Bất Phàm không nói gì, nhìn ra phía sau, tôi lấy cưa điện mà tôi mua được. Ở trong khu mua sắm nông cụ đi đến, hai người đối diện nhìn thấy máy cưa lớn của tôi, sợ hãi run rẩy, quỳ xuống đất. Chúng tôi cũng không có cách nào khác, thật sự không còn thức ăn mới làm như vậy. Tôi và Mao Bất Phàm nhìn nhau một cái rồi nói, vậy các người nhanh chóng ra ngoài đi, lần này xem như thôi. Nói xong hai người họ liền vội vàng bỏ chạy. Hôm nay là ngày thứ 33 thảm họa đến. Cuối cùng tôi cũng hiểu tại sao họ lại đến cướp của chúng tôi. Bởi vì thực phẩm là nền tảng của sự sống còn. Trong nháy mắt lại một tháng nữa trôi qua, và thức ăn của chúng tôi cũng sắp hết. Không biết còn có thể chống đỡ được bao lâu, liệu có đủ đến khi mọi thứ trở lại bình thường hay không? Bất Phàm hiểu tôi đang nghĩ gì. Trong xe của tôi vẫn còn thức ăn, đó là những thứ mà công ty phát cho. Nếu cô lấy số thức ăn đó về, đủ để chúng ta cầm cự thêm một khoảng thời gian. Không có khả năng, mặc dù tuyết bên ngoài gần như tan hết rồi, nhưng nhiệt độ này chắc chắn sẽ bị đóng băng đến chết. Anh không thể mạo hiểm. Chúng ta cho dù chết đói cũng phải chết cùng nhau. Đừng nói nữa, nếu tôi không đi, chúng ta sẽ không có hy vọng sống sót. Ngay lúc Mao Bất Phàm mở cửa, tôi nhanh chóng nắm tay anh ấy. Hứa với tôi đi, anh nhất định phải quay lại. Yên tâm đi, tôi sẽ làm mọi thứ có thể để trở về. Tôi đứng ở cửa sổ, nhìn từng cử động của Mao Bất Phàm. Anh ấy chỉ cần di chuyển thêm 300 mét nữa là thành công. Vì xe của anh ấy đậu ngay trên đường ở phía trước cửa khu phố của chúng tôi. Đây cũng là nguyên nhân mà Bất Phàm kiên trì muốn đi.
Sau đó nhìn thấy thân thể anh ấy ngày càng chìm vào trong tuyết, từng bước khó nhọc đi về phía trước. Mỗi bước đi đều khó khăn, nhưng anh ấy lại cố gắng chống đỡ. Cuối cùng anh ấy cũng đi tới trước xe, bắt đầu thu thập vật tư bên trong, sau đó lại chuyển 2 hộp vật tư cố gắng quay về. Tôi hiểu Mao Bất Phàm, nhưng thấy anh ấy sắp tiến vào hành lang, trong lòng tôi lại xuất hiện một linh cảm không tốt. Tôi cầm gậy điện áp cao chạy nhanh xuống cầu thang. Ngay trong hành lang, tôi thấy một người đàn ông đang xách thùng vật tư, là kẻ đã cố cướp đồ của chúng tôi 1 tháng trước, mà Mao Bất Phàm ở bên cạnh, nằm ở trong góc, dường như đã không còn hô hấp, hình như bị thương rất nặng. Tôi nhanh chóng chạy qua, dùng gậy cao áp tấn công người đàn ông. Con cử động được không? Nhưng Mao Bất Phàm không trả lời tôi. Tôi biết anh ấy đã liều chết để bảo vệ vật tư. Cho đến hôm nay, Bảo Tuyết đã kéo dài được 3 tháng rồi. Tôi dựa vào số vật tư này, cố gắng kéo dài hơi tàn. Tôi cũng không biết tôi có thể cầm cự được bao lâu nữa. Đúng lúc tôi đang thở dài, ngoài cửa sổ bỗng có tiếng trực thăng. Chúng tôi đang tìm kiếm cứu nạn. Xin mọi người hãy lấy lại tinh thần, đừng bỏ cuộc. Tôi biết đó là được cứu rồi. Cuối cùng vẫn là chờ người đến cứu viện. Bão tuyết bên ngoài cửa sổ lập tức trở nên lớn hơn, dường như không để chúng tôi thở phào hắt xì tắc. Máy bay trực thăng hình như đã mất kiểm soát, tất cả đều rơi xuống. Một tiếng nổ lớn vang lên, khói bốc lên trời. Tôi bất ngờ, đội cứu hộ đã biến mất. Tôi có thể đợi được lần cứu hộ tiếp theo không? Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nhiệt độ bất thường kéo theo sự biến đổi dần dần của thành phố. Cháy rừng xảy ra liên tiếp, sông ngòi cạn kiệt, người lao động ngoài trời thiệt mạng. Sau đó, thảm họa này liên quan mật thiết đến tất cả mọi người. Loài người rơi vào đợt nắng nóng chưa từng có. Nhưng đó chỉ là khởi đầu của tận thế. Trên đường trở về ký túc xá sau khi tạm nghỉ học, nóng đến mức tôi bực bội khó chịu. Trước cổng ký túc xá nữ, một đám đông chen chúc. Lại có thêm một sinh viên bị sốc nhiệt được đưa lên xe cấp cứu. Cảnh tượng này diễn ra thường xuyên gần đây. Tôi đã trở nên tê dại với nó. Đợt nắng nóng này đã kéo dài hơn nửa tháng. Trong suốt thời gian đó không có một giọt mưa nào. Cháy rừng liên tiếp xảy ra quanh khu vực. Nắng nóng khiến mất điện. Nhiệt độ ban ngày lên đến tận 48 độ C. Ngay cả lúc nửa đêm cũng giữ ở mức cao ngất 40 độ C. Trong cái nóng kéo dài, nhiều người làm việc ngoài trời và người già vì không được cứu chữa kịp thời mà tử vong vì sốc nhiệt. Danh lam thắng cảnh nổi tiếng nơi tôi học cũng đã khô cạn để lộ lòng sông. Nghe nói một hồ nước khác cũng hóa thành đồng cỏ. Thật đúng với câu Thương Hải hóa điền trong thơ cổ. Để phối hợp với chính sách tiết kiệm điện của thành phố, giữa giờ học buổi chiều, giáo viên thông báo chúng tôi sắp bị cúp điện, bảo chúng tôi trở về ký túc xá tránh nóng và phát cho mỗi phòng một hộp nước bổ mát hoặc hương chính khí, nhắc nhở chúng tôi chú ý phòng ngừa sốc nhiệt. Trong cái nóng thiêu đốt như thế này, có thể chuẩn bị được nhiều thuốc như vậy. Có thể thấy nhà trường cũng đã cố gắng rất nhiều. Chỉ tiếc là dù có máy phát dự phòng, nhưng vẫn không đủ để duy trì cả khuôn viên rộng lớn. Ký túc xá vẫn bị cúp điện. Ký túc không có điều hòa, giống hệt như phòng xông hơi ở vùng Bắc. Chúng tôi đổ mồ hôi như tắm vì quá nóng, đành phải rủ nhau xuống tầng chiếm chỗ trước. Tìm chỗ có bóng râm bên bồn hoa dưới nhà để ngồi. Nhưng như thế chẳng hề giúp giảm nhiệt. May mà siêu thị nhỏ gần ký túc có hệ thống phát điện riêng, miễn cưỡng duy trì cho tủ lạnh hoạt động. Bạn cùng phòng Nguyệt Nguyệt xách về nước mát và kem sau khi liều mạng giành được. Cảm động đến mức chúng tôi suýt chút muốn nhận cô ấy làm tổ tiên luôn. Uống nước mát xong, tôi lấy điện thoại ra xem giờ. Bây giờ là 2 giờ 12 phút chiều, là thời điểm nóng nhất trong ngày. Nhiệt độ thực tế 40 độ C. 40 độ C. Tôi nhìn làn khí nóng mèo mó trước mắt. Trong lòng trào lên cảm giác lạ lùng. Tôi liền hỏi các bạn cùng phòng, dự báo thời tiết bảo là 40 độ. Sao tôi lại cảm thấy nhiệt độ hôm nay còn nóng hơn cả 48 độ C hôm kia? Còn các cậu thì sao? Tôi cũng thấy rõ ràng là vượt qua 40 độ C rồi ấy chứ. Chắc là báo sai rồi, đợi tôi kiểm tra FEB trên điện thoại xem. Phiền phức quá, nói xong cậu ấy liền rút điện thoại ra xem, sau đó ngẩn người. Thật sự là 40 độ C đấy. Thật hay giả vậy? Nóng thế cơ mà. Vì cái nóng này mà tụi tôi lập tức đồng quan điểm, mỗi người một câu, cùng nhau than trời trách đất vì thời tiết. Ngay khi tụi tôi đang nói chuyện rôm rả, thì Hà Hiểu Thiên, người ngồi bên cạnh nãy giờ nghe hết, đột nhiên cắt lời với vẻ mặt nghiêm trọng. Tô Minh Ngọc, làm ơn Nguyệt Nguyệt, mau nhìn cái này đi. Tụi tôi liền xuống lại xem, trên màn hình là một loạt hội thoại nửa Anh nửa Trung. Tụi tôi đều không hiểu gì cả, cùng đồng loạt nhìn cậu ấy khó hiểu. Hà Hiểu Thiên hơi nghiêng người về phía trước, ra hiệu tụi tôi lại gần, sau đó hạ giọng nói. Đây là anh tớ gửi cho tớ, là kết quả nghiên cứu gần đây của phòng thí nghiệm họ
Họ nói mặt trời đang bùng phát dữ dội, sắp tới sẽ còn nóng hơn nữa, bảo tớ phải chuẩn bị trước, phòng khi có tình trạng mất điện, mất nước vì nắng nóng gây ra. Thật không đó? Thành thật thì tôi cũng không tin lắm. Dù gì kiểu tin này mỗi năm nghe cũng vài lần. Nhưng lần này, trong lòng tôi có cảm giác khó tả. Cảm thấy thời tiết dạo gần đây thực sự có gì đó không bình thường. Hơn nữa, anh của Hà Hiểu Thiên, Lý Ngao Điểu, quả thật cũng không phải người tầm thường. Anh ấy từng đoạt vô số giải thưởng lớn nhỏ, nên Hà Hiểu Thiên rất kính nể anh mình, không chịu để ai nói xấu anh ấy dù chỉ một câu. Vì vậy, tôi và Nguyệt Nguyệt vội cười xòa, hòa giải giúp họ. Cậu bạn phiền phức kia cũng kịp nhận ra và xin lỗi, nói chỉ là lỡ lời thôi, không hề có ý không tin anh của Hà Hiểu Thiên. Lúc đó sắc mặt Hà Hiểu Thiên mới dịu đi, cậu ấy tiếp tục, anh tớ cũng đã báo cáo rồi. Nhưng chẳng ai tin cả, thế nhưng tớ luôn có cảm giác bất an. Tớ nghĩ thà tin là có, còn hơn tin là không. Chuẩn bị nhiều một chút cũng chẳng sao mà, các cậu thấy sao? À đúng rồi, Hà Hiểu Thiên, anh cậu có nói gì? Về việc lúc nào sẽ tăng nhiệt không? Nhưng vừa nghe hỏi vậy, Hà Hiểu Thiên lại im lặng đứng dậy, nhìn chằm chằm vào điện thoại, trên mặt đầy vẻ hoảng loạn. Điều đó khiến nỗi lo trong lòng tôi bỗng nhân lên gấp bội. Chỉ thấy cậu ấy giơ màn hình điện thoại về phía tôi. Trên màn hình hiển thị nhiệt độ thời gian từ 40 độ C lúc này đã nhảy vọt lên 43 độ C. Chỉ trong chớp mắt của tôi, nó đã tăng lên 45 độ C. Nhiệt độ dường như đang tăng vọt với tốc độ không thể kiểm soát. Lúc ấy, giọng run rẩy của Hà Hiểu Thiên cũng theo làn sóng nhiệt vang vào tai tôi. Là, bây giờ đấy. Bọn tôi nhìn nhau đầy kinh ngạc, lập tức lao đến siêu thị trong trường. Trên đường, tôi gọi cho bạn trai Đại Hồ, bảo phòng của anh ấy cũng chuẩn bị tình huống khẩn cấp. Và dặn khi anh đến, thì mang theo tấm pin năng lượng mặt trời mà anh ấy từng mua để chơi. Do ảnh hưởng từ dịch bệnh, việc ra vào trường được quản lý cực kỳ nghiêm ngặt. Các siêu thị ngoài trường hay giao hàng tận nơi đều không thể sử dụng. Lựa chọn duy nhất của tụi tôi là siêu thị nhỏ trong trường. Có thể thấy vì nhiệt độ quá cao, trường học như đã chuẩn bị trước vậy, cực kỳ nghiêm ngặt trong việc kiểm soát nguồn nước trong siêu thị. Ngoài những chai lẻ trong tủ lạnh, nếu muốn mua nước với số lượng lớn thì phải đăng ký bằng thẻ sinh viên và mỗi người chỉ được mua tối đa 2 kiện nước. Mỗi kiện có 12 chai, tức là mỗi người chỉ được 24 chai tất cả, cộng thêm vài chai lẻ còn sót lại trong tủ. May là việc mua thực phẩm thì không bị giới hạn. Bọn tôi chủ yếu mua thịt khô, thực phẩm đóng gói chân không, loại khó bị hỏng trong nhiệt độ cao. Kèm theo đó là vài vật dụng thiết yếu hàng ngày, như quạt nhỏ dùng được cả AC lẫn pin, pin sạc dự phòng, thùng và chậu nước. Siêu thị trong trường thực sự quá nhỏ, chủng loại hàng hóa cũng rất hạn chế. Bọn tôi đã kiểm tra từng món một hồi lâu, nhưng vẫn không tìm thêm được món gì hữu ích. Về lại ký túc xá, bọn tôi đổ đầy nước vào tất cả chậu và thùng. Phòng gần như không còn chỗ mà đặt chân nữa. Tôi nhìn căn phòng chất đầy đồ đạc, lau vội dòng mồ hôi không ngừng chảy ra từ người. Ngay lúc đó, Hà Hiểu Thiên trở về với chậu nước cuối cùng và thông báo, khu nước đã bị cắt rồi. Tôi thở ra một hơi nóng hầm hập, mở điện thoại lên xem. Mới chỉ hơn 1 tiếng trôi qua, mà nhiệt độ đã đạt tới 47 độ C. Mấy ngày trước dù cũng từng chạm mốc 47 độ, nhưng không nóng như hôm nay. Tôi bỗng có cảm giác ảo giác rằng nhiệt độ thời gian thực đã trở nên bất thường. Nhìn qua cửa sổ ký túc xá, có thể thấy không khí bên ngoài đang méo mó vì quá nóng. Dưới bóng cây ở bồn hoa dưới lầu cũng chẳng còn giữ được thế mát mẻ nữa. Mọi người đồng loạt chạy trở lại ký túc xá. Nhiệt độ bất thường kéo theo sự thay đổi dần của thành phố. Cháy rừng xảy ra liên tục, sông ngòi cạn khô và người lao động ngoài trời thiệt mạng. Sau cùng, thảm họa này liên quan đến tất cả mọi người. Nhân loại rơi vào đợt nắng nóng chưa từng có. Nhưng đây chỉ mới là khởi đầu của tận thế. Tiếp theo phần trước, chết vì nóng. Những tiếng than vãn và la hét chưa từng ngớt. Tôi đem tấm pin mặt trời mà Đại Hồ vừa đưa, gắn ra chỗ nắng trực tiếp ngoài ban công. Đó là món quà lưu niệm mà hai đứa tôi mang về từ buổi tham quan ở bảo tàng khoa học hồi kỳ nghỉ. Tuy không đủ để chạy điều hòa, nhưng sạc điện thoại, bật quạt thì vô tư, gặp lúc trời nắng gắt. Bọn tôi tranh thủ dùng tấm pin, sạc đầy pin dự phòng mua được, cùng các thiết bị điện tử có thể dùng đến, tất cả đều được sạc đầy. Rồi bọn tôi lấy quạt mini dùng pin, gắn phía trên một chai nước khoét lỗ, kiểu làm lạnh tự chế, ngồi quây quần quanh đó để hạ nhiệt. Nước này là lúc chưa mất nước, tụi tôi tranh thủ lấy từ khu rửa, sau đó chạy qua vài phòng kế bên, gom được rất nhiều chai rỗng. Mỗi chai đều được đổ đầy nước để trữ dùng dần. Nhiệt độ ngày càng tăng, bên ngoài chẳng còn ai, chỉ còn người lũ lượt đi lấy nước từ siêu thị trong trường. Đến khoảng 4 giờ 30 chiều, nhiệt độ đã chạm mốc 49 độ C, chỉ một hơi thở thôi cũng khiến người ta có cảm giác ngạt thở. Sau khi bọn tôi gục xuống sàn, cuối cùng cũng hạ được chút nhiệt. Chuẩn bị mở điện thoại ra, mới phát hiện
hoàn toàn không còn tín hiệu mạng. Tiếng hét từ hành lang bắt đầu vang lên lác đác. Có ai điện thoại còn sóng không? Tớ không có, tớ cũng không có luôn. Chuyện quái gì đang xảy ra thế? Mọi người tranh cãi ồn ào, loa phát thanh của trường cũng im bặt vì mất điện. Cả tòa nhà bỗng trở nên hỗn loạn bởi tiếng bàn tán. Cho đến khi một tiếng rầm vang lên chấn động cả tòa. Tòa nhà lập tức rơi vào yên lặng. Gần như tất cả mọi người đều nhào ra ban công, nhìn về nơi phát ra âm thanh đó. Đó là một bề mặt nhựa đường. Lớp nhựa đường tầng 1 đã chảy ra, loang lổ khắp nơi. Tiếng động khi nãy là âm thanh từ mặt đất nứt vỡ vì nóng chảy. Mặt đất bị nung nóng đến mức nứt toạc. Nhưng đó vẫn chưa phải lý do khiến mọi người im bặt hoàn toàn. Sau khi đất nứt, một đoạn cáp điện cao thế gần đó cũng phát ra tiếng nổ như dòng điện bị chập, thậm chí còn có tia lửa rõ ràng bắn ra. Tụi tôi chưa từng thấy cảnh tượng như vậy bao giờ. Nỗi hoảng loạn lập tức bao trùm cả khuôn viên trường. Ký túc xá lại một lần nữa hỗn loạn vì tiếng người. Mọi thứ rối tung rối mù, có người bắt đầu hoảng sợ chạy loạn khỏi phòng, chạy thẳng về phía cổng trường. Làm sao bây giờ? Tụi mình có nên chạy theo không? Mấy đứa bọn tôi bắt đầu ngập ngừng suy tính đường lui. Nhưng có thể chạy đi đâu? Ngay lúc ấy, do chen lấn trong đám đông hỗn loạn, một người bị xô ngã xuống đất. Cô gái ấy kêu lên một tiếng thảm thiết. Khi được đỡ dậy, da cô chạm phải mặt đất trần trụi, đã bị đỏ rát đến rợn người, giống như bị bỏng vậy. Ngay lúc ấy, không rõ nhà trường cuối cùng có phải đã dùng đến máy phát điện để cấp điện cho phòng phát thanh hay không, nhưng loa phát thanh im lặng bấy lâu, rốt cuộc cũng vang lên tiếng: các bạn học sinh, xin đừng chạy loạn. Các bạn học sinh, xin đừng chạy loạn. Hãy lập tức quay về ký túc xá. Hãy lập tức quay về ký túc xá. Vui lòng tuân thủ chỉ huy thống nhất. Tất cả học sinh không được nán lại bên ngoài. Nhà trường đã bố trí giáo viên hướng dẫn sơ tán. Tiến hành sơ tán. Xin mọi người phối hợp thực hiện theo thông báo phát thanh. Theo thông báo phát thanh. Sau đó lại là những đoạn lặp đi lặp lại. Cuối cùng cũng khiến đám đông dần bình tĩnh lại. Trái tim bọn tôi tạm thời cũng dịu xuống một chút. Mọi người bên ngoài cũng lần lượt quay về. Trở vào ký túc xá, chẳng bao lâu sau, dưới lầu vang lên tiếng giáo viên cầm loa lớn, điều phối sơ tán theo thứ tự. Các bạn học sinh, hãy nghe theo hướng dẫn, bám sát tổ trưởng đoàn của mình. Chúng ta sẽ sơ tán đến ga tàu điện gần nhất, là điểm tập trung sơ tán. Mọi người đừng hoảng loạn, hãy làm theo chỉ dẫn. Bọn tôi cũng lập tức xuống lầu, nhưng khi người quá đông tụ lại, nhiệt độ lại càng tăng vọt. Những ai từng bị chết vì nắng đều biết, nhiệt độ chưa từng có trong lịch sử trái đất sẽ kéo theo sự biến đổi của thành phố. Cháy rừng xảy ra liên tiếp, sông khô cạn và người lao động ngoài trời thiệt mạng. Cho đến khi thảm họa này ảnh hưởng đến mọi người, loài người mới nhận ra họ đang sống trong tận thế nắng nóng, chờ đợi chỉ thị cấp trên. Nỗi sợ hãi bao trùm lấy tâm trí chúng tôi, cũng chỉ còn biết nghe theo mệnh lệnh, làm theo sự sắp xếp của nhà trường. Bọn tôi nhanh chóng sơ tán đến điểm tập trung, nơi trú ẩn của bọn tôi là ga tàu điện, cách cổng trường chỉ hơn 1 cây số. Nhưng quãng đường đó lại trở thành đoạn đường gian nan nhất trong suốt hơn 20 năm cuộc đời tôi. Đây cũng là lần đầu tiên tôi thấy một bầu trời đông nhuộm cam rực rỡ như mặt trời không bao giờ lặn. Đẹp đến choáng ngợp, nhưng cũng khiến lòng người bất an tột độ. Trường tôi nằm trong khu đại học tách biệt với trung tâm. Nhìn ra xa xa, vài tòa nhà rải rác đã bắt đầu bốc khói nghi ngút. Hiển nhiên đã xảy ra cháy. Đến ga tàu điện, mọi thứ không tốt như bọn tôi tưởng, vì nơi đó cũng đã bị cúp điện. Không chỉ có bọn tôi, mà học sinh các trường lân cận và cư dân quanh đó cũng đều được sơ tán về đây. Có lẽ vì quanh vùng không còn hầm trú nào khác. Người đổ về đông đúc một cách chóng mặt. Nhiệt độ bên trong ga tàu cũng không ngừng tăng cao, không thể làm dịu chút nào cái nóng hừng hực từ bên ngoài. Thứ duy nhất có thể an ủi phần nào, có lẽ là điện thoại của bọn tôi, cuối cùng cũng có chút tín hiệu. Người xung quanh bắt đầu gọi điện cho cha mẹ. Những ai may mắn gọi được thì bật khóc nức nở, không gọi được thì cầm điện thoại chạy khắp nơi tìm sóng. Tôi nằm trong số những người không may mắn đó, nhưng tôi tự trấn an mình, may mà bố mẹ tôi ở phương Bắc, chắc sẽ không sao đâu. Tụi tôi ngồi túm tụm lại thành từng nhóm nhỏ, mặc định cùng nhau chờ màn đêm buông xuống. Ai nấy đều thầm hy vọng trong lòng, liệu khi mặt trời biến mất, cái nóng khủng khiếp này có thể giảm đi chút nào không? Bọn tôi dùng những chiếc điện thoại chập chờn tín hiệu, mỗi người lướt xem tin tức riêng, vừa cập nhật an toàn với người thân, bạn bè. Trong đám đông vang lên tiếng bàn luận không dứt. Có phải tận thế đến rồi không? Tôi thấy nhiều khu vực ở các quốc gia cũng nóng bất thường lắm. Chết nhiều người rồi đó. Nghe nói cả núi lửa ở nước láng giềng cũng phun trào nữa. Tôi cũng thấy rồi, vừa xem được tin cháy rừng lan đến khu vực gần nhà máy điện hạt nhân. Suýt chút nữa là nổ tung nhà máy rồi, có chỗ còn xảy ra động đất nữa kìa. Ban đầu mọi người chỉ bàn về các loại thiên tai thời tiết, rồi dần dần chuyển sang bàn tán về chuyện liệu có phải tận thế thật không? Hoặc là chẳng lẽ thật sự là ngày tận thế? Càng lúc càng nhiều người đổ về ga tàu điện.
Nhiệt độ bên trong cũng không ngừng tăng cao, nóng ngày càng khủng khiếp, cho đến khi vang lên một tiếng khóc thất thanh. Thầy ơi, thầy mau lại xem. Bạn cùng phòng em ngất rồi. Có người bị sốc nhiệt, ngã gục xuống đất, nhà trường lập tức cử người xử lý. Ngay sau đó, lại có người gọi. Thầy ơi, em cũng khó chịu. Thầy ơi, ở đây nè. Thầy mau xem bạn em đi, có phải cậu ấy bị sốc nhiệt rồi không? Giáo viên chỉ biết im lặng, bất lực. Càng lúc càng nhiều người ngất xỉu. Nặng thì lên cơn co giật vì quá sốt. Nhà trường không tài nào xoay sở nổi, tất cả các cuộc gọi cấp cứu gọi đi. Nửa ngày vẫn chẳng thấy ai đến. Cả thành phố giờ đã loạn cả lên rồi. Tôi cảm thấy cứ thế này không ổn chút nào. Liền nói ra suy nghĩ với các bạn cùng phòng. Rồi liên lạc với bạn trai tôi. Sau khi thảo luận, tất cả đều đồng ý, quyết định rời khỏi ga tàu, về lại ký túc xá tự cứu mình. Nhưng khi tìm đến tổ trưởng đoàn thì lại bị ngăn cản. Các em làm cái gì thế hả? Đừng có gây thêm rắc rối nữa, tôi sắp phát điên rồi đây. Đồng chí, xin lỗi vì đã làm phiền anh. Nhưng tụi em có lý do muốn quay về ký túc xá. Nếu có hậu quả gì, tụi em tự chịu trách nhiệm. Tất nhiên tổ trưởng không đồng ý, bởi đảm bảo an toàn cho tụi em là trách nhiệm của anh ấy. Nhưng thời điểm đặc biệt thì không thể áp theo lẽ thường. Không còn cách nào, bọn tôi đành dùng lễ trước, dùng lực do quá đông người. Nhà trường cũng không thể kiểm soát hết. Chờ lúc tổ trưởng sơ ý, bọn tôi lén chuồn ra ngoài. Vừa ra khỏi ga tàu, trời bên ngoài đã tối mịt. Nhưng sự lặn xuống của mặt trời cũng chẳng thể xua tan sức nóng còn động lại từ thảm họa nhiệt độ cao này.